Tại sao ăn trộm bạn? Má vịt. Nói cái là bỏ đi chỗ khác. Vừa phải thôi chứ. Cái mặt điếm lát. Răng ăn trộm mặn đó. Trời ơi, trời ơi. Chê, chê, chê. Chê. Răng ăn trộm mặn. Chạy đi. Răng ăn trộm mặn. Ai cho ăn trộm mặn? À. Á, á. Đã chạy. Răng ăn trộm mặn. Trả mặn đây. Á. Trả mặn. Chạy đi đâu? Răng ăn trộm mặn nào? Răng ăn trộm mặn. À, được rồi nhé. Nhớ nhà mặt nghe chưa? Nhớ mặt nghe chưa? Cái mặt điếm lác nha. Nhớ đấy, trộm chai thứ hai thôi nghe chưa? Chai thứ ba tao quốc đấy. Chạy đi, chạy đi. Chạy đi, đợi đấy.